Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Hạt Tử đánh bại Lệ Thiên Hành, Tầm Mục lập tức dùng y phục và lớp da người khoác lên cho Tư Ấu U. Dù Lệ Thiên Hành không ngừng gào thét cự tuyệt, y vẫn phải biến trở lại hình dáng một bà lão già nua như cũ. Chờ đến khi Tư Bà từ từ tỉnh lại, mọi người nhận thấy sự bộc phát liên tục của tâm ma khiến nguyên thần của Lệ Thiên Hành và Tư Bà dung hợp với nhau một cách nhanh chóng, chuẩn bị đột phá cảnh giới sinh tử cảnh. Nếu thực sự để Lệ Thiên Hành hoàn toàn chiếm đoạt cơ thể, đó chắc chắn sẽ là một thảm họa đối với Duyên Khang. Mã Gia biết rõ Phật pháp của mình sắp không thể trấn áp nổi tâm ma ngày một mạnh mẽ này nữa, nên đề nghị đi một chuyến tới Đại Lôi Âm Tông để nhờ lão Như Lai, người dùng thế hệ với Lệ Thiên Hành ra tay thu phục. Thống nhất ý kiến, thôn trưởng quyết định để Tần Mục, Mã Gia và Hạt Tử hộ tống Tư Bà lên đường. Trên đường đi, Mã Gia có thể dùng Phật pháp để trấn áp tâm ma, người mù đề phòng các tình huống bất ngờ. Còn Tần Mục, ngoài thân phận giáo chủ Thiên Ma giáo, thì hắn còn tinh thông y thuật và tạo hóa Thiên Ma công, có thể support bất cứ lúc nào. Sau khi chuẩn bị xong xuôi, cả nhóm cưỡi Long Kỳ Lân hướng thẳng đến Đại Lôi Âm Tông. Khi đi ngang qua đền Trấn Hải Thiên Vương, Tần Mục kể lại trải nghiệm tiếp nhận lệnh bài Vô Ưu Hương và trận combat với Long Vương cách đó không lâu. Mã Gia và Hạt Tử nghe xong không khỏi trầm trồ kinh ngạc. Thậm chí, ngay cả Lệ Thiên Hành cũng không nhịn được mà ngoi đầu ra cảm thán sự thần bí khôn lường của Đại Khư, khiến Mã Gia và Hạt Tử giật nảy mình, lập tức luân phiên xuất thủ, cưỡng ép áp chế hắn trở về. Đến khi qua Thần Long Cốc, nhìn những pho tượng rồng bằng đá bị gãy nát rải rác khắp thung lũng, Lệ Thiên Hành lại một lần nữa ngoi đầu lên cảm thán. Lúc này, tốc độ dung hợp giữa hắn và Tư Bà cực kỳ nhanh chóng, tu vi của Tư Bà đã đột phá đến sinh tử cảnh. Mã Gia bất đắc dĩ phải phân ra một luồng nguyên thần tiến vào thức hải của Tư Bà để trấn giữ thần hồn, nhưng vì lo sợ sẽ làm tổn hại đến bản nguyên của bà, ông không dám dốc hết toàn lực áp chế, mọi người chỉ đành vội vã tiến bước. Khi đến gần núi Tu Di, từ đằng xa đã nhìn thấy Đại Lôi Âm Tông nguy nga tráng lệ, vô cùng xa hoa khí phái. Hạt Tử không khỏi mỉa mai, tăng nhân ngoài miệng thì nói tứ đại giai không, nhưng đôi tay thu gom của cải thì lại chẳng trống dụng chút nào. Lúc này, Tư Bà đã tỉnh lại, thẳng thắn châm biếm Phật môn vô cùng xa hoa lãng phí, chỉ ngồi hưởng thụ chứ không chịu lao động sản xuất. Lời đàm tiếu này lọt vào tai một tăng nhân đi ngang qua, ngay lập tức bị gã lớn tiếng quát mắng. Thế nhưng, vừa nhìn rõ Mã Gia bên cạnh, gã tăng nhân liền đại kinh thất sắc, cuống cuồng hét lớn: Đại sư bất diệu, Mã Vương Thần lại lên núi rồi! Chỉ trong chớp nhoáng, tăng trùng khắp núi như lâm đại địch, từng lớp bịt kín lối đi lên núi. Trước tình hình ấy, Mã Gia lập tức vận hành Như Lai Đại Thừa Kinh, hiển hóa dị tượng nhị thập chư thiên, trấn nhiếp toàn trường. Thấy vậy, lão Như Lai truyền âm từ xa tới, lệnh cho tăng trùng dưới trướng lui ra không cản trở nữa, đồng thời thẳng thắn thừa nhận bản thân đã đợi Mã Vương Thần từ lâu. Trên đường lên đỉnh núi gặp Như Lai, Mã Gia nhân cơ hội giảng giải cho Tần Mục biết. Năm xưa, ông tu luyện Như Lai Đại Thừa Kinh đã chọn tới tầng thứ 19, nay tu vi tiến thêm một bước, chỉ còn cách quả vị Như Lai đúng một bước chân. Khi lên tới nơi gặp mặt lão Như Lai, Tần Mục chắp tay chào theo lễ tiết của người đồng bối. Lão Như Lai vội vã đáp lễ, rồi khuyên Mã Gia hãy buông bỏ chấp niệm hồng trần. Ông thú nhận bản thân không lâu nữa sẽ viên tịch, hy vọng Mã Gia có thể quay về chủ trì đại cục Phật môn. Thế nhưng trong lòng Mã Gia lại chôn giấu mối thâm thù đại hận khắc cốt ghi tâm. Năm xưa, ông tự phế một tay để đoạn tuyệt tình thầy trò, nhưng cuối cùng vẫn không bảo vệ được vợ con. Những người thân yêu nhất của ông đều phải bỏ mạng dưới tay đám lừa chọc Phật môn. Đối mặt với lời thuyết pháp vạn vật đều là hư không huyễn mộng của lão Như Lai, Mã Gia triệt để nổi giận lôi đình. Ông thẳng thắn tuyên bố hồng trần quyền luyến mới là chân tình nhân gian, phẫn nộ vạch trần bộ mặt đạo đức giả của Phật môn và tuyên bố sẽ huyết tẩy Kim Đỉnh. Thấy tình thế căng thẳng, Tần Mục vội vàng ra mặt hòa giải, đồng thời bày tỏ mục đích chuyến đi này là xin lão Như Lai trợ giúp trấn áp tâm ma của Tư Bà, vốn là cựu giáo chủ Thiên Ma giáo Lệ Thiên Hành. Các vị tôn giả, la hán của Phật môn nghe vậy liền nhao nhao đùn đẩy, cho rằng đây là nội bộ sự vụ của ma giáo, Phật môn không tiện nhúng tay. Tuy nhiên, lão Như Lai lại nhận lời cầu xin, đồng thời đưa ra yêu cầu muốn dị kiến dung nhan thật của Tư Bà một lần để hóa giải chấp niệm cho Lệ giáo chủ. Tần Mục lo sợ điều này sẽ làm tổn hại đến định lực tu hành của chúng tăng, nhưng trước sự kiên trì đầy tự phụ của lão Như Lai, hắn đành phải chấp thuận. Ngay sau đó, một dung nhan tuyệt thế khuynh quốc khuynh thành hiển lộ trước mắt chúng nhân. Chỉ trong tích tắc, vô số Bồ Tát, La Hán, Kim Cang trên đỉnh Kim Đỉnh lập tức bị phá vỡ đạo tâm, Phật quan sâu đầu tiêu tán sạch sẽ. Thậm chí có tăng nhân bỗng nhiên giác ngộ, lập tức xin hoàn tục rồi xuống núi rời đi. Thánh điện Phật môn rộng lớn phút chốc rơi vào cảnh hỗn loạn tương bừng, chỉ có vài vị cao tăng đắc đạo thuộc dị tộc là tâm không hề lay động. Phần lớn chúng tăng khi nhìn thấy nhan sắc của Tư Ấu U đều quay đầu hoàn tục. Thấy thế, lão Như Lai lập tức vận dụng Phật âm Từ Thiên Tôn Pháp để cưỡng chế bình định tâm thần chúng tăng. Ông mượn việc các cao tăng dị tộc không bị ảnh hưởng để chứng minh thứ Lệ Thiên Hành say mê chẳng qua chỉ là huyễn ảnh chứ không phải chân mỹ. Nói rồi, lão Như Lai rút ra một chiếc gương đồng chiếu cốt, buộc Lệ Thiên Hành nhìn rõ dưới lớp da thịt mỹ lệ kia, suốt cuộc chỉ là một bộ xương khô, hòng chứng minh cho đại đạo hồng phấn khô lâu của Phật môn. Thế nhưng, những lời thuyết giáo điều ấy không thể làm lay chuyển Lệ Thiên Hành. Hắn lập tức dậm nát chiếc gương đồng, ngạo nghễ tuyên bố đời này chỉ cầu sống oanh oanh liệt liệt. Hắn không muốn cùng Đại Lôi Âm Tông phân cao thấp một phen, xem rốt cuộc là lão Như Lai độ hóa được hắn, hay là hắn sẽ độ hóa sạch sành danh hòa thượng trên ngọn núi này. Biết không thể cảm hóa bằng lời nói, lão Như Lai quyết định đưa Lệ Thiên Hành vào trong Thiên Tôn Tháp để trấn áp thu phục. Đồng thời, ông lấy cớ muốn tiêu trừ lệ khí và sát nghiệp trên người nhóm Tần Mục để cưỡng ép giữ họ lại Đại Lôi Âm Tông.
Sau khi được sắp xếp chỗ ở tạm thời, Mã Gia dẫn Tần Mục đi chiêm ngưỡng Bách Long Đồ. Nào ngờ trên đường đi, họ lại đụng độ tiểu hòa thượng Minh Tâm. Nhiều năm không gặp, Minh Tâm liền ngứa ngáy tay chân, muốn giao đấu với Tần Mục một lần nữa để phân địa cao thấp. Đúng lúc này, lão hòa thượng Kính Minh bỗng nhiên xuất hiện, lớn giọng vạch trần thân phận giáo chủ ma giáo của Tần Mục. Ngay lập tức thu hút vô số ánh mắt thù địch cùng dòng ngó từ chúng tăng. Trong tập 88, Tần Mục sẽ có màn combat cực cháy với các tăng lữ, vạch trần những kẻ giả tạo, rồi dùng lưỡi âm bắt thúc một mình thách thức hàng loạt cao thủ Phật môn. Nếu tò mò, nhớ ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.